Rửa yên cái yên. Ờ rửa luôn yên đúng rồi. Chi là rửa là phải rửa yên luôn. Ờ rửa biển số luôn hả? Rồi, lau rửa tất cả bô luôn. Sao nhiều lên, nhúng xà bông đâu. Đúng rồi, chà xà bông đây nữa. Đúng rồi. Ừ đúng rồi, chà xà bông đây nó mới sạch đúng rồi. Đúng phải chà xà bông đây nó mới sạch. Chà xà bông lên sạch, sạch chưa? Chưa chà dưới đây nữa. Lạng lạng lấy đi, lạng lấy. Đúng rồi, bưng cái đá lại chà. Chù, ông thợ xíu xì có hũ xà bông lớn quá. Dưới đây, chà đi. Đâu chà đi. Chà đây nữa nè. Tên nữa nè. Chắc là mai mốt đi rửa xì mướn quá. Thấy không? Đi rửa xì mướn quá. Rửa ở đây nữa nè. Chỗ đây nữa nè con. Đó, đằng trước nữa. Rửa cho sạch đằng trước đi. Ừ, trời ơi. Rửa xì mướn quá. Kìa ông thợ nhiều quá. Ờ, kìa ông thợ nào quá. Ông thợ làm nhúng sợ thêm cho bông làm đi ông thợ. Nhúng mạnh cho bông vô. Ờ, xà bông đây. Ờ, như xà bông bình thường. Ờ, rửa bô nữa. Trời, dữ ta. Rửa chỗ đây nữa nè. Chỗ đây dơ nè. Rửa bánh chi nữa nè. Ừ. Chà xà bông vô thấy sạch không? Sạch không con? Chi sạch hơn chưa? Chưa. Chưa, chưa chà cho sạch đây. Nhúng vô. Chà cái sườn á khỏi cần chà bánh. Cái sườn nào? Cái miếng vỏ xanh xanh đó. Miếng nào là con? Nè. Ừ. Thấy vô. Rồi xong chưa? Xong chưa đầu xong đầu bơm lên xịt lại cái nữa là lâu là đêm lau khô. Rửa yên. Ờ rửa luôn yên đúng rồi. Chi là rửa là phải rửa yên luôn. Ờ rửa biển số luôn hả? Rồi lau rửa tất cả bô luôn. Sao nhiều lên, nhúng xà bông đâu. Trời xà bông trắng sát luôn mà, kỳ mạnh lên. Đù, hay quá. Làm hay quá. Đúng rồi. Lại giống xà bông tiếp, Ông thở cho xì mày. Không được, đưa xịt nữa. Ông thở xịt cho bông nữa, rồi xịt đủ rồi, quậy lên. Rồi nhúng vô. Đúng rồi. Rồi chà lên, còn bọt nhiều đó. Khỏi cần dắt, để lên trên đá dắt, làm. Ừ, đúng rồi. Còn nhiều quá. Rồi chà kỹ đi, rồi vô xịt nước nữa là sạch đó. Rửa tay vô. Ừ, xịt nước nữa là sạch đó. Rồi chuẩn bị xịt nước nè. Chưa xong nè. Đèn nữa. À, leo đèn nữa hả? Đúng không? Chà xà bông đèn nữa hả? Đúng không? Được, dữ quá. Vậy là mai mốt mở tiệm rửa xi được chưa? Chưa nè, còn học nghề ở đâu nữa? Phải mở tiệm rửa luôn chứ. Cậu ông chờ quạt, cậu ông dắt xi máy thằng chi. Mạnh quá, mạnh quá. Thịt chú xà bông đó, đúng rồi. Đúng rồi, hay quá. Ồ, thịt lên cổ xi luôn. Thịt cổ xi luôn. Thịt xuống dưới đất. Thịt xuống bánh, ừ. Ờ, mạnh quá. Rồi, cuộc rửa xi kết thúc.